Tráng bánh nhanh gọn lẹ, không có cần nồi hơi, nhưng mà bánh vẫn mềm mại, mịn màng. Có ai mà không muốn vào bếp để làm và thưởng thức cái món bánh cuốn hẹ này? Để đông bột á, thì mình có thể dùng cái chén ăn cơm nè. Nếu các bạn nào mà không có cái cup này, hai cái dụng cụ này á, trọng lượng nó bằng nhau. Tinh bột gạo sẽ làm cho cái bánh nó ngon hơn, nó trong và nó dai hơn. Bột tàn mì giúp cho cái bánh nó khô ráo, đứng vững hơn, không có bị nhũng. Bột năng tạo độ dai cho bánh. Bột khoai tây giúp cho cái bánh nó mềm mại, mượt mà, không có bị cứng khi để nguội. Vừa rồi mình đã giới thiệu tất cả những công dụng của từng loại bột cho bánh cuốn hẹ hôm nay. 1 cup bột gạo lọc, nửa cup bột năng, nửa cup bột khoai tây, 1 muỗng canh bột tàn mì, 4 cup nước. Nước này ở nhiệt độ bình thường, bởi vì mình còn phải ngâm bột nữa. Các bạn mà có thời gian đó thì mình sẽ ngâm bột qua đêm. Như vậy thì mình có nhiều cái thời gian để mình thay nước mới. Thay nước càng nhiều lần thì bánh càng thơm, càng mịn màng hơn. Khuấy lên đảm bảo là cái bột nó đã tan hết trong nước. Để chính xác hơn, khi các bạn thay nước không có bị thừa hay là bị thiếu, dùng cái bút lông làm dấu cái mực nước ở bên ngoài cái tô nè. Một lát nữa mình thay nước á, đổ nước tới cái mức này thôi, đậy nắp lại 2 tiếng đồng hồ, cái bột nó sẽ lắng ở bên dưới. Trong khi chờ bột lắng á, thì mình đi ra ngoài để cắt hẹ. Bên ngoài hổm rày đó thì trời mưa nhưng mà rất là lạnh, cho nên là cây nó mới có đâm những cái nụ ra thôi. Cái nụ lê á, rất là nhiều luôn, nhưng mà nó chưa có nở ra. Những cái nụ này ấm chừng vài ngày là nó nở ra rồi. Hy vọng là năm nay được mùa hơn năm ngoái. Câu kỹ tử, cái này mình dùng lá nấu canh thôi chứ không có cái trái. Wow, những cái cây này nó mọc lên cao quá chừng luôn nè. Có bạn nào thấy giống cây tần ô không nè? Nhưng mà không phải tần ô nha, đây là cây ngải cứu. Hồi năm rồi mình nhổ bỏ rất là nhiều, nhưng mà không biết tại sao năm nay nó mọc cây con nhiều quá luôn nè. Đây là hẹ, bây giờ mình sẽ cắt hẹ. Những cái hẹ này nè, những cái bụi này đó là mình cắt hồi tuần rồi đó. Bây giờ nó lên lại cái mới rồi nè. Còn những cái bụi cao cao nè, dài nè thì mình chưa có cắt lần nào hết. Hẹ này mình cắt như vậy là 10 ngày sau là mình cắt được nữa. Đó, nó còn cái gốc nó còn thấp lắm, cho nên mình cắt có nó hơi hỏng hỏng ở trên mặt á, tại vì mình sợ nó dính dơ. Đó, mình cắt một nắm, mình hốt lại một nắm như vậy là đủ làm cho cái bánh cuốn hẹ hôm nay rồi nha. Đây là những cái lá thôi chứ còn cái cọng nó chưa có lên nữa. Đây là liếp tỏi của mình nè, nó lên tới đây rồi nè. Lên cũng cao ghê luôn á. Chậu này là cải thảo, mình gieo hạt từ tháng 3 tới giờ nè. Giờ nó lên được cao đây. Rau cần nước, hôm bữa mình đã cắt hết một lần rồi, bây giờ nó lên những cây con mới á. Xà lách con nè, mình gieo hạt từ tháng 3 rất là nhiều hạt, nhưng mà thấy lên không có đều. Chậu cải xanh này là cái hộp của hồi mùa thu đó, nó rụng xuống, bây giờ nó tự mọc lên luôn. Bây giờ mình quay lại, thấy cái bột nó đã lắng nước trong trên mặt rồi, mình chắc nước ra nha, thay nước mới nè. Cái khâu chắc nước này á, là mình phải thiệt là nhẹ nhàng, chậm chậm thôi chứ không có gấp được. Bưng cái tô mà lắc qua nhiều quá là cái bột nó sẽ động lên. Chắc ra cho hết cái nước trong ở phía bên trên, bỏ đi. Cái tô nước mà mình vừa chắc ra đó thì bỏ đi, không có giữ lại cái nước này. Bây giờ mình cho lại cái nước mới, nước sạch ở cái mức mà lúc nãy mình làm dấu đó, hoặc là các bạn có thể cho nhiều hơn nữa cũng được, không sao hết. Một lát nữa mình chắc nước và thay cái nước mới ở tại cái mức mà mình làm dấu là được. Đậy lại đến khi mình thấy nước trong thì cứ chắc thay nước. Nhiêu đây là khoảng 150g hẹ, cắt nhỏ ra như thế này. 150g tôm, cắt nhỏ ra như vậy. 1 tép tỏi băm nhuyễn,
Tiếp tục là mình thay nước lần thứ hai, do không có thời gian đó mình thay nước 2 lần thôi. Bạn nào có thời gian thay nước thêm nhiều lần hơn nữa thì làm cho bánh nó càng thơm càng ngon hơn. Đó, đổ cái tô nước cũ này đi. Lần thay nước sau cùng để tráng bánh á, thì mình cho nước sôi, nồi nước sôi mình nấu nước sôi sùng sục luôn, rồi cho từ từ vào. Cho nước sôi á, thì cái bột nó nở nhanh hơn, với lại là nó không có lắng cái bột ở dưới đáy tô. Lần sau cùng cho nước thật là chính xác ở cái mức mà lúc nãy mình làm dấu bên ngoài cái tô đó. Cho 4 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng cà phê muối. Như vậy là cái phần bột mình đã xong rồi. Bây giờ chuẩn bị đi xào cái nhân. Cho 1 muỗng canh dầu ăn, tỏi băm, cho tôm vào xào. Khi xào mở lửa lớn để cái tôm nó không có bị ra nước. Cho vào trong tôm là 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê đường. Khi tôm nó thật sự chín rồi thì mình cho chút xíu tiêu nè, chút xíu nước mắm. Đổ cái tôm ra, giữ cái chảo này, cho 1 muỗng canh dầu ăn, cho hẹ vào xào sơ. Cái hẹ này á là mình xào sơ qua thôi, không có để cho nó chín quá. Rồi như vậy là được rồi. Đó, phần nhân của mình đã xong. Mở lò ở nhiệt độ trung bình thấp nha. Khoảng thí dụ như là cái lò của mình á là 10 số thì mở khoảng số 4 là được. Cái nắp không có lỗ thoát hơi để giữ nước lại thì cái bánh nó mới mềm. Trong vòng 1 phút, đây là một cái lỗi mà các bạn đổ bánh cuốn, bánh ướt thường gặp. Đó là cái mặt bánh nó khô, nghĩa là nó thiếu nước. Các bạn nên lưu ý nha. Thì mình cho thêm 2 muỗng canh nước, cho nước ít thôi, không có cho nhiều nước nha. Thà để bột nó thiếu nước thì mình cho nước thêm, còn bột mà dư nước thì mình không có thể cho bột thêm. Nếu các bạn cho thêm bột vô là mình phải để 2 tiếng đồng hồ sau mình mới tráng bánh, để bánh nó mới ngon, mới mềm mại. Còn nước mà dư ra đó thì sẽ làm cho cái bánh bị bở, bị bể ra khi mình cuốn. Cuốn xong rồi mình xe nó tròn lại một chút như vậy, rất là ngon, đơn giản, dễ nữa. Tráng bằng chảo á, nó cũng mềm mịn, đâu có thua kém gì cái nồi hơi đâu. Nhưng mà phải biết cách pha bột và biết cách chỉnh lửa nữa nha. Bây giờ mình pha nước mắm. Thì cách pha nước mắm á, mình đã chia sẻ nhiều video trước rồi, nhưng mà cũng có nhiều bạn chưa có xem á, thì mình chia sẻ lại nha. 5 muỗng canh đường, 5 muỗng canh nước mắm, 5 muỗng canh nước mình nấu chín rồi để nguội. Nước mắm này pha ăn liền cho nên không cần phải nấu. Bạn nào kỹ thì mình có thể nấu cho nó sôi lên. 3 muỗng canh nước chanh. Nước mắm này mình pha cho ăn bánh cuốn, bánh ướt, bánh bèo, bánh xèo, bánh bột lọc đồ được hết luôn. Khuấy lên cho cái đường nó tan ra hết. Sau cùng là mình mới cho tỏi ớt băm. Như vậy là mình đã xong cái phần nước mắm rồi. Cho một ít hành phi lên. Dĩa bánh quá là hấp dẫn luôn. Bánh này ăn như thế nào nè thì cũng ăn giống như là bánh cuốn, bánh ướt vậy thôi. Có dưa leo, rau thơm, có giá nữa, nhưng mà mình quên mua giá hôm nay rồi, cho nên các bạn thông cảm nha. Có chả lụa, nem chua. Món này là mình mua thôi chứ không có thời gian để làm đâu. Món bánh hẹ của mình đã xong rồi. Chúc các bạn thành công. Các bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy nhấn đăng ký, nhấn chuông để nhận được thông báo khi có video mới. Hẹn gặp lại trong video kỳ tới.